Quý vị và các bạn thân mến, hôm qua ngày 15 tháng 11 năm 2023, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tiếp đón Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại khu điền trang Filoli ở Woodside, phía nam thành phố San Francisco, bang California, Mỹ. Đánh dấu lần đầu tiên hai lãnh đạo của hai nhà nước Mỹ, Trung gặp trực tiếp trong vòng một năm qua. Ông Joe Biden nói với ông Tập Cận Bình trong lúc phái đoàn hai nước ngồi vào bàn họp, chúng ta phải bảo đảm cạnh tranh không chệch hướng thành xung đột. Trái đất đủ rộng lớn để cả hai quốc gia thành công, Chủ tịch Tập Cận Bình đáp lời. Ông Joe Biden cho rằng Washington và Bắc Kinh cần kiểm soát quan hệ song phương có trách nhiệm, nhấn mạnh những vấn đề như biến đổi khí hậu, đối phó ma túy và AI cần sự chú ý từ cả hai phía. Có những thách thức toàn cầu nghiêm trọng đòi hỏi sự lãnh đạo chung. Điều quan trọng là lãnh đạo hai bên hiểu nhau. Chúng tôi đã đạt những tiến bộ thực sự, Tổng thống Joe Biden đã viết trên mạng xã hội X sau cuộc họp và trước khi ăn trưa cùng Chủ tịch Tập Cận Bình. Chủ tịch Tập Cận Bình nói rằng thế giới đã thay đổi rất nhiều từ sau cuộc gặp với Tổng thống Joe Biden hồi năm ngoái. Ông khẳng định quan hệ Mỹ-Trung là quan hệ song phương quan trọng nhất thế giới, thêm rằng lãnh đạo hai nước đang gánh trọng trách nặng nề với người dân, thế giới và lịch sử. Quay lưng với nhau không phải lựa chọn cho hai quốc gia lớn như Trung Quốc và Mỹ. Thật phi thực tế khi một bên tìm cách thay đổi phía còn lại, đối đầu và xung đột sẽ mang đến những hậu quả không thể tưởng tượng cho cả hai phía. Cuộc gặp giữa lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc đã kéo dài hơn 4 giờ tại khu điền trang Filoli ở Woodside, phía nam thành phố San Francisco, bang California, Mỹ. Nhà Trắng sau đó ra thông cáo cho biết lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc đã thảo luận thẳng thắn và mang tính xây dựng về hàng loạt vấn đề song phương và quốc tế, cũng như trao đổi quan điểm về những khác biệt giữa hai bên. Truyền thông nhà nước Trung Quốc nói rằng ông Tập Cận Bình bày tỏ mong muốn Trung Quốc và Mỹ trở thành đối tác, tôn trọng lẫn nhau và cùng chung sống hòa bình. Thêm rằng hai nước cần thúc đẩy hợp tác cùng có lợi trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, nông nghiệp, ứng phó biến đổi khí hậu và AI. Bắc Kinh và Washington cũng thống nhất nối lại liên lạc cấp cao giữa quân đội hai nước. Lần gặp trực tiếp gần nhất giữa hai lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc là cuộc bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia hồi tháng 11 năm 2022, sự kiện được đánh giá là nỗ lực cải thiện quan hệ hai nước sau thời gian căng thẳng. Tuy nhiên, nỗ lực phá băng quan hệ song phương bị cản trở khi Mỹ bắn rơi khí cầu Trung Quốc vào đầu tháng 2. Washington cáo buộc đây là khí cầu do thám, trong khi Bắc Kinh khẳng định phương tiện này là thiết bị quan trắc khí tượng bay lạc. Nhiều quan chức cấp cao của Mỹ những tháng gần đây tới thăm Trung Quốc, trong đó có Ngoại trưởng Antony Blinken, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen và đặc phái viên Tổng thống về môi trường John Kerry. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị hồi cuối tháng 10 tới Mỹ, nhận định Bắc Kinh cùng Washington cần đối thoại sâu, toàn diện để giảm hiểu lầm và ổn định quan hệ. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.